người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo cà phê thế giới, nâng tầm vị thế của Việt Nam, nơi có hạt cà phê Robusta thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, tập đoàn Trung Nguyên Legend đã tâm huyết nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực của đời sống nhân loại. Nâng cao giá trị cà phê không chỉ là thức uống thông thường, mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quán xét hiện tại và kiến tạo tương lai. Danh họa Oskar Kokoschka và trào lưu biểu hiện khởi xướng từ quán cà phê. Những năm cuối thế kỷ thứ 19, đầu thế kỷ thứ 20, ở Viên hình thành một làn sóng trí thức mới với sự phát triển của tất cả các lĩnh vực của đời sống, tạo nên đặc trưng tinh thần nhân văn, tự do trong thời kỳ Wundersättler hay còn gọi là thời khắc chuyển giao. Các loại hình nghệ thuật, đặc biệt là hội họa, đã ra đời dưới sức ảnh hưởng lớn của tinh thần nhân văn tự do. Nghệ thuật hiện đại phải là nghệ thuật đặt chân trần xuống đất, đi sâu khám phá những bí ẩn bên trong con người, đó là thế giới nội tâm. Hội họa hiện đại phải gắn với cái mới, khác với truyền thống, khác với cổ điển và đi vào chân trời mới lạ, để khám phá bản chất con người nhưng không phủ định truyền thống, không coi thường cổ điển. Giữa làn sóng tinh thần thời đại mới đó, tại quán Museum Cà phê đã diễn ra cuộc gặp gỡ giữa danh họa Oskar Kokoschka và kiến trúc sư Adolf Loos, cũng là người thiết kế quán Museum Cà phê. Cuộc gặp gỡ này được ví như là một dấu mốc quan trọng đánh dấu bước ngoặt trong sự nghiệp của danh họa Oskar Kokoschka. Adolf Loos nhanh chóng đưa Kokoschka gia nhập nhóm nghệ thuật bao gồm các họa sĩ như Gustav Klimt, Egon Schiele, nhóm thường xuyên hoạt động tại quán Museum Cà phê. Từ đây, phong cách sáng tác của Oskar Kokoschka đã có những chuyển biến quan trọng. Ông thoát ra khỏi lối vẽ của hội họa cổ điển và đặt những nền tảng đầu tiên cho trào lưu hội họa biểu hiện, một trong những trào lưu hội họa có tầm ảnh hưởng lớn đối với nền mỹ thuật phương Tây thế kỷ thứ 19. Bức Chance Player được vẽ năm 1909. Vẽ chân dung diễn viên Ernst Reinhold được biết đến là một trong những tác phẩm đầu tiên biểu đạt khuynh hướng này. Tác phẩm được Kokoschka sáng tác sau cuộc gặp gỡ với Adolf Loos tại Museum Cà phê. Mang những đặc trưng của trường phái biểu tượng là sự méo mó và cường điệu hình dạng, ứng dụng màu sắc sặc sỡ và mạnh mẽ. Tác phẩm của ông đã thành công kêu gọi người thưởng lãm lần lượt chú ý từ chủ đề đến quá trình nghệ thuật, và cuối cùng là tầm nhìn của nghệ sĩ. Vai trò của tranh chân dung cũng được Oskar Kokoschka tái định hình, trở thành phép ẩn dụ trực quan cho thế giới ảo của đời sống nội tâm của chủ thể, của tác giả và của những người thưởng lãm. Bứt phá khuôn khổ những quy tắc truyền thống, trào lưu biểu hiện chính là tuyên ngôn cho sự bất mãn của vẻ đẹp lý tưởng, vốn là chuẩn mực của hội họa cổ điển, và trở thành tiếng nói của con người thời đại mới, hướng tới tinh thần nhân văn và tự do. Hội họa qua lăng kính của Oskar Kokoschka muốn truyền tải là quá trình sáng tạo và những thông điệp cảm xúc của người nghệ sĩ ẩn sâu dưới bề mặt của những bức tranh. Có thể nói, nếu như trào lưu biểu hiện do Oskar Kokoschka khởi xuất là tiếng nói của thời đại mới, thì hàng quán cà phê tại Viên chính là nơi để tiếng nói đó cất lên, giao thoa và lan tỏa mạnh mẽ. Tại đây hội tụ tinh hoa của tri thức, văn hóa, nghệ thuật thời đại, nơi các nghệ sĩ, họa sĩ, nhà văn, nhạc sĩ cùng học giả có thể dành thời gian cả ngày để tranh luận, trao đổi, cũng như tìm cảm hứng sáng tạo. Mỗi hàng quán cà phê tại Viên vì thế cũng mang những đặc điểm thu hút riêng.
quán cà phê là ốc đảo lý tưởng dành cho giới nghệ sĩ tại Viên để họ dành hàng giờ bên ly cà phê, lặng yên cảm nhận nhân sinh, cũng như góp phần quan trọng cho những sáng tác nghệ thuật mang tính đột phá ra đời. Cùng với đó, nó trở thành mắt xích quan trọng thúc đẩy tiến trình vận động thay đổi của dòng hợp lưu, của sự bùng nổ văn hóa, tạo nên bầu khí quyển nhân văn đặc trưng của Viên thời kỳ fin de siècle.